em về sao không bảo gì trước, chị có thể trả em mà. Em có thể tự về được. Em đi đường xa về chắc mệt lắm, chị phải trên lên được nha. Công việc ở bên anh như thế nào rồi? Có khi nghỉ dài hả? Sao về Việt Nam chơi về em? À, ở bên hàng xóm nè có một đứa con của chị hàng xóm rất là đẹp trai luôn. Em đã có người yêu chưa? Để chị nói người ta giới thiệu cho em nhé. Thôi để chị đi qua kêu người ta qua để giới thiệu cho em luôn nhé. Hay sao vậy? Chị vẫn không muốn nói cho em biết hả? Chị đã gọi môi giới bất động sản phải không? Tại sao chị không nói? Thôi em đi đường xa về mệt mỏi rồi, bữa sau rồi chúng mình nói chuyện nha. Em không có thời gian, em còn một đống công việc để giải quyết nữa. Chị bàn xong rồi. Chị bàn xong cái gì? Giá cả. Tại sao chị không nói gì với em? Chị cũng không muốn bán đâu. Em đã nói với chị bao nhiêu lần rồi. Nếu chị có khó khăn gì có thể nói với em có thể giúp chị giải quyết được mà. Gần đây chồng chị có nhiều người dọa giết đánh anh ấy, nên chị phải cứu anh ấy. Lại là anh ấy hả? Em đã nói với chị bao nhiêu lần rồi. Em đã nói với chị là phải ly hôn với người đàn ông đó đi mà. Tại sao chị vẫn ở với cái người đàn ông xấu xa đó? Bây giờ em biết rằng chị vì người đó mà bán đi mảnh đất này thì em cần giận dữ hơn nữa rồi. Rốt cuộc anh ta đã tiêu hết bao nhiêu tiền của chị vậy? Em đã nói với chị là lương của em ở Anh cao hơn ở Việt Nam rất là nhiều. Em dành dụm bấy lâu nay cũng đủ để cho chị giải quyết cái vấn đề này. Nhưng mà chị phải... Tại sao chị lại bán đi cái tài sản duy nhất của ba mẹ để lại cho hai chị em mình? Như vậy thì chị làm sao đối mặt với ba mẹ, làm sao đối mặt với em đây? Em đừng ồn ào nữa. Chị biết em rất giỏi. Ở bên anh em làm lương rất cao, nhưng không phải có tiền thì mua gì cũng được đâu. Chị có còn nhớ không? Lúc trước tại sao em bán cái căn nhà này, cái phần đất của em cho chị? Đó là vì em đã phải trả nợ cho một người đàn ông của em. Và một khi em là người một khi đã yêu thì toàn tâm toàn ý và yêu hết mình. Lúc đó chị vì em, chị còn nói là sẽ đưa tiền cho em để trả nợ cho người đàn ông đó. Nhưng mà em biết chị cũng rất là khó khăn. Lúc đó chị mới sinh con nữa, nên em nhất quyết là sẽ lấy cái phần đất của em bán cho chị. Như vậy thì sẽ không mang lại nhiều phiền phức cho chị. Nhưng về sau thì sao? Người đàn ông mà em yêu đột nhiên lại rời em mà ra đi. Và lúc đó em đã rơi vào một căn bệnh rất là trầm trọng. Cái tâm lý của em lúc đó không được ổn định. Cũng chính ở nơi đây, ở trong căn nhà này, chị đã giúp em thoát khỏi cái nỗi đau đó. Và em đã làm lại từ đầu, cố gắng học hành. Đó tất cả là quá khứ rồi. Chị nghe em nói đã. Vì sao em có cơ hội đi Anh du học cũng là chị trả tiền cho em đi du học. Cũng nhờ chị cho nên bây giờ em mới có cuộc sống như thế này. Chơi căn nhà này không chỉ là tài sản của bố mẹ, mà ở đây lưu giữ biết bao là kỷ niệm của hai chị em mình. Cũng trong căn nhà này, chị đã giúp em vượt qua khó khăn, cố gắng học hành mới có ngày hôm nay. Cho nên bây giờ em giúp chị cũng là điều đương nhiên, không có gì chị không cần phải lo đâu. Chị biết em muốn tốt cho chị. Chuyện ly hôn chị cũng đã bàn với anh ta đồng ý sẽ ly hôn và giao con cho chị. Nhưng mà anh ta có một điều kiện là phải trả nợ cho anh ta, sau này anh ta sẽ không gặp chị nữa. Em sẽ giúp chị trả nợ và sau này chị và con cứ sống trong ngôi nhà này đi. Chị không muốn làm phiền em. Chị đừng có nói như vậy. Em cảm thấy điều này không có gì là phiền phức hết. Và bây giờ em có khả năng, em có thể giúp chị. Em chỉ cần chị và cháu sống hạnh phúc. Như vậy là em
cảm thấy vui rồi.